Chào mừng các bạn đã quay trở lại với review 5 phút Pro. Sau khi đuổi theo Tuyết Vân Hồ vào núi đá, Hàn Lập đã gặp một thiếu phụ yêu mị bị cụp một tay. So xét đối phương, hắn phát hiện đây có lẽ là một lão quái Nguyên Anh ẩn tu. Ý nghĩ đó thoáng qua trong đầu Hàn Lập, nhưng hắn không hề bộc lộ sự kinh hoàng. Tuy nhiên, sự kỳ lạ của căn phòng khiến Hàn lão ma của chúng ta không khỏi nghi ngờ. Vách tường bằng đá ở đây vô cùng thô sơ, không hề giống với động phủ bình thường của tu sĩ, thường là bị gọt đẽo chỉnh tề bằng phi kiếm hoặc pháp khí. Thạch thất này lại giống như bị loại búa gì đẽo gọt thành, cực kỳ nhám và lồi lõm. Nhưng đọc được suy nghĩ của Hàn Lập, thiếu phụ mỉm cười mời hắn chạm vào tường đá. Vậy là anh chàng cũng không khách khí mà lại gần chăm chú quan sát. Lúc bấy giờ, thiếu phụ cũng lên tiếng giải thích. Đó là thanh kim thạch, một loại tài liệu luyện khí vô cùng chân quý, có khả năng tự chữa trị và gần như không thể phá hủy bằng linh lực. Hàn Lập nghe lời này thì vô cùng chấn động, đang định mở miệng hỏi thì thiếu phụ cắt lời. Màn kịch đào lửa bắt đầu được hé lộ khi nàng ta ngỏ ý cho Hàn Lập mượn một bảo vật quý hiếm tên là Linh Nhãn Chi Ngọc để rút ngắn quá trình tu luyện. Tất nhiên là bảo vật không thể cho không, thiếu phụ đưa ra điều kiện bảo Hàn Lập giúp nàng chuyển một tín hàm. Nghe vậy, nam chính của chúng ta khẽ suy tư, sự chần chừ của Hàn Lập đã khiến thiếu phụ mất kiên nhẫn. Đôi mi thanh tú nhớn lên, thúc giục hắn lấy chiếc hộp ngọc đen cổ kính từ sau đài đá. Lúc này, anh chàng cũng bán tín bán nghi nhưng vẫn liều một phen. Khoảnh khắc Hàn Lập chạm tay vào hộp ngọc, ánh mắt thiếu phụ chợt biến thành màu bích lục dị thường, khuôn mặt cô ta vặn vẹo đầy vẻ hung lệ. Chỉ trong nháy mắt, thiếu phụ không còn là vị tiền bối cao nhân nữa, mà lộ nguyên hình là một thứ tà vật. Chứng kiến một màn này, Hàn Lập không nghe theo lời thúc giục nữa mà tiến thẳng về phía đối phương, cùng chiếc hộp có lá bùa cấm chế. Giờ phút ấy, thời gian như ngưng đọng, sự kinh hoàng hiện rõ trên khuôn mặt ác nhân khi nhận ra ý đồ của Hàn Lập. Tích tắc sau, tiếng thét tuyệt vọng xé toạc không gian khi phù văn màu vàng từ lá bùa giáng xuống người thiếu phụ. Nhưng theo đó, làn khói xanh kèm theo mùi hôi thối nồng nặc không ngừng bốc lên. Tiếng kêu thê lương lúc nam lúc nữ khiến người nghe sởn gai ốc. Trong làn khói, một bàn tay đầy móng vuốt bạc lởm chởm xuất hiện, hung hăng tấn công Hàn Lập. Nhưng rồi, thần liêm bạc trên quỷ chảo co rút, lửa bùng lên, mùi thối giữa tiêu tan và quỷ chảo rút về. Khi làn khói tan đi, một cảnh tượng kinh hoàng đập vào mắt Hàn Lập. Chớp mắt hắn là một thứ giống hình người nhưng lại phủ đầy lông xanh, nằm bất động trên đài đá. Nó không còn là thiếu phụ xinh đẹp nữa, mà là một quái vật với một cánh tay cụt và móng vuốt đen dài. Thi tiêu. Cái tên đó bật ra từ miệng Hàn Lập. Cùng lúc hắn nhớ lại những lời đồn đáng sợ về loại cương thi do tu sĩ Nguyên Anh kỳ hình thành, nó mang theo oán khí ngút trời, có thể giữ lại trí nhớ và công pháp khi còn sống. Nhìn dây xích bạc trói buộc thi tiêu xuyên qua xương cốt, chôn sâu xuống nền đá, Hàn Lập khẽ rùng mình. Nhưng điều khiến hắn băn khoăn là tại sao thi tiêu lại có thể nói chuyện và lừa gạt mình. Hơn nữa, Linh Nhãn Chi Ngọc quý giá sao lại nằm trên người nó? Những nghi hoặc này khiến hắn có chút đau đầu. Suy nghĩ mãi không ra, Hàn Lập quyết định thu hồi lá bùa cấm chế vào túi trữ vật để nghiên cứu sau, rồi định dùng thổ độ thuật để thoát thân. Nhưng đúng lúc đó, ánh mắt Hàn Lập lại đổ dồn vào con Tuyết Vân Hồ đang nằm cuộn tròn dưới hố nhỏ cạnh thi tiêu. Hắn mỉm cười, định thu con hồ ly lại rồi nói: "Người cũng thông minh đấy, tìm ngay được chỗ trốn." Nhưng không ngờ, đôi mắt của Tuyết Vân Hồ chợt lóe lên vẻ oán độc, chân trước nhỏ bé của nó bỗng hóa thành một lợi chảo khổng lồ, chụp thẳng vào ngực Hàn Lập, một tiếng nổ chói tai vang lên. Rất may cho Hàn lão ma là cú tấn công bất ngờ này đã được nội giáp của Ôn Thiên Nhân ngăn lại. Thở phào một hơi, Hàn Lập lại nghiêm giọng hỏi: "Ngươi là ai? Vừa rồi, biến hình công kích không phải yêu thú cấp thấp có thể làm được. Ta là ai? Ngươi không phải vừa mới cùng ta đánh nhau sao? Nhanh vậy đã quên rồi ư?" Thanh âm nữ nhân quen thuộc vang lên, trong mắt Bạch Hổ hiện lên vẻ giễu cợt, nó đột nhiên đứng thẳng lên rồi biến hóa. Trong nháy mắt, thân hình tiểu hồ to lên, lông mau biến mất, hóa thành một người thân thể xích lõa. Đó là một thiếu phụ có chiếc đuôi dài kiểu mị. Nhìn đối phương, Hàn Lập liếm liếm môi, cả vẻ chấn định cũng không có giữ được, sự khiếp sợ tràn đầy trên mặt. Lúc bấy giờ, nữ nhân yêu mị liếc ánh mắt sắc lạnh về phía Hàn Lập, rồi mỉm cười nói: "Sao, yêu hồ ta hóa thân cũng không tệ phải không?" Sau khi Hàn Lập hít sâu một hơi, cuối cùng khôi phục lại thái độ bình thường, hắn lạnh nhạt lên tiếng: "Người là nó." Dứt lời, hắn dùng thân thức nhìn vào bên trong đài đá, thi tiêu vẫn không hề động chút nào. Lòng có chút nhẹ nhõm, Hàn Lập lại quay sang đối mặt với nữ nhân yêu mị trước mắt. Lúc này, trong lòng hắn chợt thất kinh. Theo lẽ thường, một yêu thú có thể hóa hình người phải đạt đến cấp 8, nhưng con yêu hồ này lại chỉ ở cấp 7. Điều này khiến Hàn Lập nghi ngờ về sức mạnh thực sự của nó. Hay phải chăng thi tiêu đang bị thương nghiêm trọng nên cả hóa thân cũng yếu đi? Nghĩ đến đây, một câu hỏi lớn khác nảy ra trong đầu Hàn Lập. Nếu con yêu thú này thực sự là hóa thân của thi tiêu, tại sao nó không tự mình lấy hộp ngọc? Chẳng lẽ nó cũng sợ lá kim phù trấn yểm kia? Sao nó không bắt một tu sĩ cấp thấp để ép buộc mở phù? Càng nghĩ, Hàn Lập càng trấn tĩnh, sắc khí dần hiện lên trong mắt hắn khi nhìn thẳng vào nữ nhân yêu hồ. Sau một hồi suy nghĩ, không chút do dự, điều khiển phi kiếm, Hàn Lập lạnh lùng tuyên bố: "Mặc kệ ngươi có phải là hóa thân của thi tiêu hay không, hai người chúng ta đều chỉ có thể còn một người tiếp tục sống." Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ còn hấp dẫn như thế nào? Ấn đăng ký kênh để biết thêm chi tiết nhé. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.